Đấy em ghim lên rồi ạ. Một bộ combo của nó thì sẽ là gồm một mic K320 và một đầu sau card X5 đi kèm tặng cho anh chị mình. Đây là một bộ mic H này, một cái mic của nó đây nhá. Một combo của X5 là sẽ có một mic K320, mic BC K320. Cái dòng mic H này các anh chị mình đã hát, anh chị nào đã dùng rồi là biết cái dòng mic H này rồi nhá. Đấy, cái dòng mic H này thì hát thì nó bao phê bao sướng luôn cho anh chị mình ạ. Và một đầu sau card K50, một cái đầu sau card X5 bản tiếng Việt, nhà em là đều bản tiếng Việt ạ. Nhà em là đều bản tiếng Việt, không có bản tiếng Anh nhá. Nên là anh chị nào săn hàng đặt hàng cho em ạ. Còn nếu mà mình đặt một cái mic một cái sau card X5 không lấy mic thì nó giá của nó là hơn 600.